皆さんおはようございます。私たちはキラとbảo Lyです。今日は京都へ行きます。Chúng mình đang trên chuyến tàu đến Kyoto, cụ thể hơn là Arashiyama. Đây là một khu vực nằm ở phía tây Kyoto, nổi tiếng với rừng tre Sagano, dòng sông Katsura và những ngôi đền cổ kính. Trong chuyến đi tháng 3 vừa rồi, tụi mình đã dành khá nhiều thời gian để khám phá khu vực trung tâm Kyoto, nên ở chuyến đi mùa thu này, tụi mình quyết định là sẽ dành chọn một ngày riêng cho Arashiyama để có thể thong thả tận hưởng khung cảnh mùa thu tuyệt đẹp ở nơi đây. Từ Osaka, tụi mình chọn đi tàu Hankyu và dừng tại ga Hankyu Arashiyama. Thật ra thì nếu có JR Pass, mọi người có thể đi tàu JR từ ga Osaka đến ga Saga Arashiyama mà không tốn thêm chi phí. Tuy vậy thì tụi mình chọn đi đến ga Hankyu Arashiyama để có thể thuận tiện hơn cho lịch trình khám phá trong ngày hôm nay. Vừa bước xuống khỏi tàu là tụi mình thấy khung cảnh xung quanh thực sự rất đẹp. Cây cối quanh ga đã dần chuyển sang màu đỏ rực. Chuyến tàu Hankyu màu rượu vang mộng mơ bắt đầu rời bến. Và một chút gió se lạnh, rất đúng không khí mùa thu. Thời tiết hôm nay có vẻ hơi thất thường một chút. Vừa có nắng, vừa âm u và cũng có thể có mưa nữa. Nhưng chỉ cần không mưa rào thì với tụi mình, Arashiyama lúc nào cũng rất đẹp. Từ ga Hankyu Arashiyama, tụi mình đi bộ về phía sông Katsura, băng qua cây cầu nhỏ Nakanoshima. Và ngay khoảnh khắc đó, khung cảnh rừng Arashiyama hiện ra trước mắt tụi mình. Cả một sườn núi phủ đầy màu sắc lá thu. Thật sự là có chút bất ngờ, vì lúc nãy đứng từ ga nhìn ra xa thấy đã đẹp rồi, nhưng càng bước lại gần thì cảm giác càng choáng ngợp hơn. Có lẽ trong đời mình, đây là lần đầu tiên mình được thấy một khu rừng mùa thu có đủ cả màu xanh, vàng và đỏ như vậy. Trước mặt kia chính là cầu Togetsukyo, một trong những biểu tượng của Arashiyama. Đây cũng là một trong những nơi ngắm cảnh đẹp nhất khu vực, đặc biệt là vào mùa thu khi rừng núi xung quanh chuyển màu. Lúc này là 10 rưỡi sáng, trên cầu có khá đông khách du lịch qua lại. Arashiyama thì vốn là điểm đến rất nổi tiếng ở Kyoto, nên chuyện đi đâu cũng thấy đông người là điều khó tránh khỏi, nhất là vào buổi trưa. Tuy nhiên, với một chút tìm hiểu và lên kế hoạch trước, thì Kira sẽ chia sẻ với mọi người một cung đường khám phá Arashiyama yên bình, đỡ chen chúc mà vẫn có thể ghé được rất nhiều góc đẹp ở nơi đây. Từ cầu Togetsukyo, tụi mình rẽ trái và đi bộ dọc theo mạn phải của sông Katsura. Bật mí trước với mọi người là buổi chiều nay tụi mình sẽ đi thuyền ngắm cảnh trên sông đó. Đoạn đường này đi bộ rất thoải mái, cũng không quá đông người. Tụi mình thong dong dạo bộ và chụp hình với hàng lá phong rủ xuống ở bên đường. Đi bộ khoảng chừng 700 m, gần đến cuối đường thì tụi mình thấy một con dốc nhỏ dẫn lên công viên Kameyama. Và đây cũng chính là nơi tụi mình đã rất muốn ghé sau khi xem vlog về Arashiyama của chị Mei. Từ đây, một khung cảnh rất đặc trưng của Arashiyama hiện ra trước mắt tụi mình. Phía sau hàng cây mùa thu lá đỏ là dòng sông Katsura trong xanh, thi thoảng có những chiếc thuyền chở khách lướt qua. Và còn tuyệt vời hơn, đúng lúc tụi mình đến thì trời bắt đầu hửng nắng. Ánh nắng chiếu xuống mặt sông khiến làn nước trở nên trong veo và lấp lánh. Phải nói rằng đây là một trong những khoảnh khắc đẹp và đáng nhớ nhất mà tụi mình được chứng kiến trong chuyến đi Nhật mùa thu này. Sau khi đã tận hưởng trọn vẹn khung cảnh bờ sông Katsura lấp lánh dưới ánh nắng, tụi mình đi bộ lên dốc và đặt chân đến công viên Kameyama. Nơi đây mang một không khí rất khác so với khu vực đông đúc ở bên dưới, yên tĩnh, thoáng đãng và không hề xô bồ. Công viên có những con đường trải dài, hai bên là hàng cây lá đỏ. Chỉ cần đi bộ giữa khung cảnh này thôi cũng đã thấy rất yên bình, rất hạnh phúc rồi.
Từ công viên Kameyama, tụi mình đi bộ theo hướng về khu rừng tre nổi tiếng. Nhắc đến Arashiyama thì chắc nhiều người sẽ nghĩ ngay tới rừng tre này. Tuy nhiên, với cá nhân mình thì đây là khu vực gần như lúc nào cũng rất đông khách du lịch, nên lời khuyên là mọi người chỉ ghé qua chơi cho biết thôi á. Từ ngã ba rừng tre, tụi mình tiếp tục đi đến trạm ga Toroko Arashiyama. Đây là ga tàu gắn liền với tuyến Sagano Romantic Train, chuyến tàu ngắm cảnh khá nổi tiếng ở khu vực này. Theo mình tìm hiểu thì tàu thường phải đặt trước vé ngồi và khá là nhanh hết vé. Còn mục đích chính của tụi mình khi mà ghé trạm tàu này là để nghỉ chân và ăn uống một chút. Lúc này cũng đã gần 12 giờ trưa rồi, đi bộ nãy giờ nên hai vợ chồng cũng khá đói và mỏi chân. Tụi mình ghé mua takoyaki với dango để ăn lót bụng trước khi tiếp tục hành trình. Không ngon bằng cái kia, nhưng mà vẫn ngon. Nhưng mà đúng là cái vị sốt đấy. Hai vợ chồng đi theo một con đường nhỏ dẫn đến khu phố ở phía bắc Arashiyama. Đây là đoạn đường khá yên bình, xung quanh là nhiều khung cảnh đẹp khác nhau, từ những hàng cây lá đỏ cho đến các ngôi chùa đền cổ như chùa Jojakoji hay chùa Nisonin, những địa điểm cũng rất nổi tiếng ở khu vực này. Tuy vậy, do lúc này thì trời bắt đầu có vài hạt mưa, tụi mình quyết định là sẽ đi thẳng đến tiệm ăn trưa luôn. Trưa nay thì hai vợ chồng mình ghé vào quán mì soba Tsurezure nằm ở gần ngã ba khu phố. Quán nổi tiếng với các set mì soba ăn kèm cơm. Và với tụi mình thì đây là một bữa trưa khá là nhẹ nhàng, thanh đạm nhưng vẫn đủ no. Nhất là vì trước đó tụi mình cũng đã ăn takoyaki với dango rồi. Mình gọi set mì soba rau củ, còn nàng thì gọi set mì soba cá. Mời mọi người ăn trưa nhé. Itadakimasu. Sau bữa trưa, tụi mình đi bộ khoảng 5 phút về hướng Tây. Ở đây có một con đường nhỏ dẫn vào hai ngôi chùa nằm khuất ở bên trong một rừng cây là chùa Danrinji và chùa Gyoji. Nếu chùa Danrinji có cổng vào khá dễ thấy, thì Gyoji lại ẩn mình sau những hàng cây và bậc thang. Và ngay khoảnh khắc bước vào, cả hai tụi mình đều phải dừng lại một chút trước vẻ đẹp rất đặc biệt của ngôi chùa này. Vào mùa hè, Gyoji nổi tiếng với khu vườn rêu xanh mướt, còn vào mùa thu, lá phong rơi phủ đầy lối đi, ngẩng đầu lên là cả một tán rừng lá phong che kín cả bầu trời. Thêm một chút hơi lạnh sau cơn mưa, thế nên không gian ở đây trở nên rất yên và có phần huyền ảo, khiến cho mình cảm giác như thời gian chậm lại. Thật sự, đây là một hidden gem ở Arashiyama. Lúc này đã gần 2 giờ chiều, tụi mình cần quay lại sông Katsura để đi thuyền. Nhưng thay vì quay lại con đường cũ, tụi mình quyết định đi lên phía trên của Arashiyama, gần khu phố cổ Saga Torimoto. Từ khu vực đó thì tụi mình đi theo Google Maps để tìm đến trạm xe buýt Gohodo Bentenmai. Và trên đường đi thì băng qua một cánh đồng gần như là không có bóng khách du lịch nào. Cảm giác lúc đó rất thú vị, giống như là tụi mình đang được khám phá những góc rất khác, rất yên của Arashiyama. Trở lại khu vực trung tâm, vì vẫn còn khoảng 45 phút nữa mới đến giờ lên thuyền, nên tụi mình ghé vào một tiệm matcha tên là Hatoya. Ở đây nổi bật với các món matcha kèm topping, kem và mochi. Quán còn có một chiếc bàn tròn lớn được sơn màu matcha latte, đặt cốc matcha lên chụp hình nhìn cũng rất là xinh. Nếu trong lúc đi dạo Arashiyama mà bạn thèm một ly matcha, hãy thử ghé qua Hatoya nha. Ngon hả? Xem mất logo rồi. Không nỡ ăn hết. Ngon. Ăn thêm một viên nữa. Ngon. Ai nữa? Dango.
I love dango. Một trong những hoạt động rất đáng thử khi đến Arashiyama đó chính là đi thuyền trên sông Katsura. Ở đây có khá nhiều lựa chọn khác nhau, ví dụ như tự chèo thuyền, mua vé tour ghép, hoặc là như tụi mình thì chọn đi private boat. Tụi mình đặt dịch vụ này qua một trang web tên là Veltra. Đây là trải nghiệm kéo dài khoảng 1 tiếng, ngồi trên một chiếc thuyền Yakatabune, loại thuyền gỗ truyền thống của Nhật Bản, có mái che. Thuyền được điều khiển hoàn toàn bằng một chiếc cây sáo tre bởi người lái thuyền, một kỹ thuật truyền thống đã được gìn giữ ở Arashiyama từ năm 1912. Ở trên thuyền thì tụi mình có thể mang theo bất kỳ đồ ăn hay thức uống nào. Không gian được chuẩn bị rất chu đáo, với đệm ngồi, bàn ăn và cả chăn mỏng để quàng nếu trời lạnh. Thuyền di chuyển chậm rãi, nhẹ nhàng trôi dọc theo dòng sông Katsura để tụi mình có thể thong thả ngắm nhìn khung cảnh hai bên bờ, cảm nhận một Arashiyama từ một góc nhìn khác. Trong suốt hành trình, tụi mình may mắn bắt gặp một chiếc thuyền bán hàng rong đã tồn tại hơn 100 năm. Con thuyền xuất hiện khá ngẫu nhiên, bán những món ăn vặt truyền thống như là dango, mực nướng hay là canh oden. Tiếc là tụi mình không còn nhiều tiền mặt nên chỉ mua được một khay dango và mực nướng. Nghĩ lại thì trời lạnh thế này, mua một bát canh oden chắc là sẽ hợp hơn. Nhưng mà không sao cả, vì chỉ riêng việc được gặp chiếc thuyền bán hàng rong ấy thôi cũng là một trải nghiệm rất đặc biệt và đậm chất Arashiyama rồi. Nếu bạn muốn ngắm Arashiyama từ một góc nhìn khác, yên tĩnh và chậm rãi hơn thì có thể trải nghiệm đi thuyền Yakatabune trên sông Katsura nhé. Và hoạt động này cũng khép lại hành trình khám phá Arashiyama của tụi mình. Hy vọng thông qua chiếc vlog này, mọi người có thể tham khảo thêm nhiều điểm đến thú vị và cảm nhận được vẻ đẹp mùa thu ở Arashiyama. Nếu có dịp đến Kyoto, đặc biệt là vào mùa thu, hãy dành chọn một ngày để ghé thăm nơi này nhé. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối vlog và hẹn gặp lại mọi người trong những chuyến đi tiếp theo. Sorete wa, mata ne!